Chàng trai bị cô gái bày mưu sống chung một nhà. Phải biết rằng, thời này mà quan hệ nam nữ lung tung là dễ gặp rắc rối to lắm đó. Để chàng trai không rơi vào cảnh khó, sếp bèn nghĩ ra một cách cho cậu ấy. Cách duy nhất bây giờ là cậu cưới Phương Tình đi. Sao mà được chứ? Cô ấy là chị dâu tôi mà. Nói bậy, nếu cậu thật lòng xem cô ấy là chị dâu, thì sao cậu lại ngủ qua đêm ở nhà người ta được hả? Chính vì tôi xem cô ấy là chị dâu nên mới không ngại ngần gì. Trời ơi, tôi nóng tính thật đấy. Cậu đúng là tài năng hiếm có luôn. Tôi còn tưởng cậu hơi ngốc ngốc. Hóa ra cậu lại khéo biện minh thế này. Cậu đúng là lắm chiêu thật. Hừ, gọi chị dâu là người nhà. Người nhà thì cứ tự nhiên ở lại. Không cần giữ ý gì đúng không? Tôi không có ý đó đâu. Tôi thấy cậu rõ ràng là có ý đó đấy. Miệng thì nói thẳng thắn đường hoàng. Miệng thì bảo trong sạch rõ ràng. Nhưng thật ra cậu chẳng làm chuyện nào trong sạch cả. Thôi, cậu im đi nhé. Tôi không muốn nghe cậu giải thích nữa. Dù sao chuyện này cứ quyết vậy đi. Cậu hoặc là nhận mình làm chuyện không hay, hoặc là cưới Phương Tình đi. Sao mà được chứ? Tôi rõ ràng chẳng làm gì cả. Thế thì cậu ra tòa mà giải thích đi. Xem người ta có kết tội cậu không nhé. Chuyện này làm sao nói rõ được. Ồ, hóa ra cậu cũng không ngốc nhỉ. Cậu lại nghĩ người khác ngốc sao nổi. Vừa bảo ra tòa, cậu đã biết là không giải thích được rồi. Sắc mặt Lục Giang Đình trông khó coi lắm. Cậu ấy đúng là đã giúp Phương Tình không ít, nhưng chưa bao giờ nghĩ thật sự cưới cô ấy cả. Phương Tình lớn hơn cậu ấy vài tuổi thì thôi không nói. Quan trọng là cô ấy từng kết hôn rồi. Còn cũng lớn thế này rồi. Cậu ấy tiền đồ sáng lạng. Sao có thể cưới một người từng qua một đời chồng chứ? Trong đầu cậu hiện lên hình ảnh Phương Tình và Lâm Ngọc Giao. Dù nhìn kiểu gì, Lâm Ngọc Giao cũng hơn Phương Tình nhiều lắm. Không được, Phương Tình chắc chắn không đồng ý đâu. Cô ấy từng nói rồi, cô ấy muốn ở vậy vì Kiến Quân, cả đời này không tái hôn đâu. Dù tôi có đồng ý, cô ấy cũng chẳng chịu đâu. Ôi chà, chuyện kiểu này ấy mà. Tôi gặp nhiều rồi lắm. Thật ra thì nhiều người vừa mất bạn đời thường nói vậy lắm. Nhưng vài năm sau, dần dần quên đi. Gặp được người phù hợp thì cưới tiếp. Trường hợp này nhiều lắm. Cũng là chuyện thường thôi. Lúc đầu cô ấy nói muốn ở vậy, chắc chắn là thật lòng đó. Nhưng giờ cô ấy đồng ý cưới, cũng là thật lòng luôn nha. Gì cơ? Cô ấy đồng ý cưới á? Đúng vậy, tôi hỏi cô ấy rồi. Cô ấy bảo chỉ cần tốt với Trần Trấn thì cô ấy sẵn lòng. Ai mà thật lòng với Trần Trấn tốt được chứ? Ngoài cậu ra thì còn ai nữa đâu. Với lại nếu Phương Tình tìm người khác, người ta có thật lòng với Trần Trấn không? Cậu cũng không yên tâm đúng không? Tôi thấy cậu với Phương Tình hợp lắm đó. Sao mà hợp được chứ? Tôi nhỏ hơn cô ấy mấy tuổi mà. Nhỏ vài tuổi thôi, có sao đâu, 3 tuổi chứ mấy. Tốt lắm, gái hơn 3 tuổi là ông vàng đó. Tôi chưa kết hôn lần nào mà. Không sao, cô ấy có kinh nghiệm rồi mà. Cô ấy từng cưới rồi. Ồ không, ý tôi không phải vậy. Thời đại nào rồi chứ? Cậu cưới ai thì liên quan gì tới bố mẹ cậu? Bây giờ đang yêu tự do đó. Ai cũng không được can thiệp vào tình yêu của người khác. Nếu bố mẹ cậu không có tư tưởng này, thì sao làm thân nhân quân đội được? Thôi, tôi thấy bố mẹ cậu gửi cậu tới đây, chắc chắn tư tưởng rất tiến bộ. Sẽ không chê người ta từng cưới lần hai, càng không chê người ta mang theo con của ân nhân. Đúng không nào? Lục Giang Đình ấp úng chẳng nói được gì. Thế thì quyết vậy nhé. Chuyện còn lại để tôi lo cho hai người. Không phải, tôi đi làm việc đây. Ông Vương không muốn nghe cậu giải thích nữa. Ông thấy cách sắp xếp này ổn lắm. Cậu nhóc này chắc chắn cũng có chút thích cô ấy. Chỉ là chưa vượt qua được rào cản trong lòng thôi. Là một lãnh đạo tốt, tôi nghĩ tôi có trách nhiệm giúp cậu ấy vượt qua chút khó chịu đó. Sau này họ sẽ cảm ơn tôi thôi. Sau đó ông Vương bắt tay vào lo thủ tục cho họ. Năm nay chắc Tết rơi vào tháng 2. Vậy thì làm xong thủ tục trước Tết nhé. Sau Tết thì tổ chức cưới luôn. Cưới, mê mơ, tốt lắm, tính thế này. Thời gian cũng vừa khít luôn. Thế là, khi Lục Giang Đình còn tưởng ông Vương chỉ đùa, ông Vương đã chọn xong ngày đẹp cho cậu và Phương Tình. Sắp xếp hết cả rồi. Ông Vương đúng là người làm việc nhanh gọn. Ngay hôm đó đã báo tin vui này cho Phương Tình.
Cô ấy thật sự đồng ý sao? Đương nhiên rồi. Cô ấy không đồng ý thì tôi tới báo cậu làm gì? À đúng rồi, gần đây thấy cậu thức khuya lo mấy chuyện này. Mà sắc mặt vẫn tươi tắn lắm nha. Đó là vì tôi dùng mặt nạ dưỡng ẩm UC này suốt đó. Có tinh chất hyaluronic acid giúp cấp nước sâu, cộng thêm tính chất long đờm gấp đôi. Rồi cả rau má và cây phỉ Bắc Mỹ giúp làm dịu da. Thức khuya xong đắp một miếng, sáng hôm sau da vẫn mềm mịn căng bóng. Mấy thành phần này toàn loại dưỡng da xịn đó. Dùng lâu dài da đẹp lên hẳn luôn. Con gái đúng là nên chăm sóc bản thân thật. Chuyện của Lục Giang Đình cậu thấy sao? Chắc không ổn đâu. Cô ấy luôn xen tối như chị dâu mà. Chứ đâu phải bên ngoài người ta đồn đại lung tung đâu. Còn chị dâu gì nữa? Thật mà, dù bên ngoài đồn không hay, nhưng tôi với Giang Đình thật sự chẳng có chuyện gì đâu. Nếu cô ấy không muốn, bác đừng ép cô ấy nha. Nhìn cô ấy thế này không giống không muốn đâu. Có khi lo Giang Đình khó xử nên cố tình nói vậy thôi. Trời ơi, giờ là lúc nào rồi? Mà cậu còn lo cho Giang Đình nữa chứ? Cậu cũng phải nghĩ cho bản thân mình nữa đi. Yên tâm, cậu ấy thật sự muốn mà. Tôi không ép cậu ấy đâu. Tôi cam đoan cậu ấy chỉ lo cậu không chịu thôi. Phương Tình ngạc nhiên hết sức. Nhưng trước mặt ông Vương, cô ấy vẫn phải diễn tiếp. Cô ấy muốn ông Vương biết chuyện này là vì lo cho Lục Giang Đình. Thà tự mình chịu mấy lời đồn không hay, cũng không muốn liên lụy đến cậu ấy. Ông Vương giờ tin hoàn toàn. Phương Tình chỉ không muốn làm khó Giang Đình, nên mới nói vậy thôi. Cậu không tin hả? Nếu không tin, tôi dẫn cậu đi hỏi cậu ấy nhé. Thôi khỏi, cháu tin bác Vương mà. Vậy cậu có đồng ý không? Phương Tình bối rối suy nghĩ một lúc, cuối cùng cũng gật đầu. Cháu đồng ý, cháu là phụ nữ. Nhà không có đàn ông. Ngày tháng đúng là khó sống thật. Bác nói cũng đúng. Nếu đã định tìm cha mới cho Trần Trấn, thì Giang Đình chắc chắn là người tốt nhất. Nếu là người khác, cháu còn lo họ không tốt với Trần Trấn nữa. Đúng rồi đấy. Một gia đình mà không có đàn ông sao được chứ? Phương Tình à, cháu ở vậy vì Kiến Quân mấy năm đã đối xử tốt với anh ấy lắm rồi. Thật mà, chuyện này tôi gặp nhiều rồi. Ôi, anh ấy đã đi rồi. Nay tháng của cháu và Trấn Trấn còn phải tiếp tục. Chọn Giang Đình là tốt lắm. Cậu ấy sẽ đối xử với Trấn Trấn như con ruột mình, còn sẵn lòng đối tốt với hai mẹ con nữa. Cháu nghe theo bác Vương hết. Vậy chuyện này quyết định thế nhé. Tôi tính thời gian cho hai người rồi. Báo cáo yêu đương phải hơn nửa năm. Tính từ tháng 7 đi nhé. Đến tháng Giêng tôi sẽ phê duyệt. Cũng không lâu đâu. Tháng 2 là Tết. Tết xong quay lại, tôi sẽ sắp xếp cho hai người cưới luôn. Phương Tình ngại ngùng gật đầu. Đợi ông Vương vừa đi khỏi, cô ấy không kìm được niềm vui trong lòng. Cười lớn như chú heo con vui vẻ. Phương Tình nghĩ đến chuyện sắp sửa cưới, lòng cứ dạo dực không yên. May sao giờ nhãn hiệu UC đang có chương trình ưu đãi. Mặt nạ giảm giá chỉ còn 1/10. Mua một hộp là có ngay 24 miếng, đủ dùng cả nửa năm luôn. Tí nữa tôi phải đi gom thêm ít về. Ngày nào cũng đắp đều đặn, để ngày cưới trông thật lộng lẫy, làm mọi người ngỡ ngàng. Lục Giang Đình thì chẳng hề hay biết mình đã bị ông Vương xếp vào vùng yêu đương mất rồi. Khi biết chuyện của Phương Tình, nghĩ tới việc họ phải chịu bao lời đồn không hay, chỉ biết nhặt rau thừa sống qua ngày, cậu ấy thực ra vẫn rất lo lắng. Nên cậu quyết định tạm thời không gặp mẹ con họ nữa. Dù sao cũng phải cố nhịn thôi. Đợi qua một thời gian, khi mọi chuyện lắng xuống thì ổn. Dĩ nhiên, về tiền bạc thì không để họ thiếu. Sau khi nhận lương, cậu nhờ người gửi 50 đồng cho Phương Tình để đỡ đần. Đã lâu không gặp Ngọc Giao rồi. Hôm nay là cuối tuần, cô ấy đến hiệu sách. Ngọc Giao ơi, muốn mua sách gì thì tự lấy nhé. Tôi không mua sách đâu, tôi đến tìm cậu đấy. Xin lỗi nha, giờ làm việc tôi không nói chuyện riêng đâu. Vậy cậu giúp tôi tìm một cuốn sách đi. Sách gì cũng được, tùy cậu. Giúp tôi giới thiệu một cuốn nhé. Lâm Ngọc Giao tiện tay lấy ngay cuốn từ điển Tân Hoa dày cộp, không rẻ chút nào mà lại nắng trịch. Lôi ra rồi đưa thẳng cho cậu ấy. Cầm đi, ra quầy tính tiền nhé. Ngọc Giao à, mấy tin đồn đó toàn người ta bịa thôi. Cậu đừng tin nha.
Cậu biết mà, trong lòng tôi chỉ có cậu thôi. Lâm Ngọc Giáo hít một hơi thật sâu, mới kìm được ý muốn mắng khách hàng. Tôi đã bảo giờ làm việc không nói chuyện riêng mà. Vậy cậu giới thiệu cuốn sách này cho tôi đi. Cuốn này rất hợp với người không hiểu tiếng người như cậu đó. Không hiểu thì tra xem giờ làm việc là gì. Rồi không nói chuyện riêng nghĩa là sao nhé? Lục Giang Đình bị cô ấy đáp lại đến cứng họng. Cậu thấy cô ấy thay đổi rồi, không còn giống cô bé ngây thơ, hơi ngốc nghếch và vụng về trong ký ức của cậu nữa. Nhưng không sao cả, dù cô ấy thế nào, chỉ cần là cô ấy, cậu đều thích hết. Ngọc Giao, cậu đừng nói lời giận dỗi. Chắc chắn cậu nghe mấy tin đồn không hay rồi. Tôi đã bảo cậu rồi mà, toàn người ta nói bậy thôi. Cậu đừng tin, chỉ cần tin tôi là đủ. Lúc này, chị Châu Tĩnh chen vào đầy khí thế, đừng chắn giữa hai người. Ngọc Giao, em qua kiểm tra lại phiếu giao hàng lần trước đi nhé. Lâm Ngọc Giao nói xong liền đi luôn. Lục Giang Đình muốn đuổi theo, nhưng bị Châu Tĩnh chặn lại. Vị khách này, anh cần gì thì nói với tôi nhé. Tôi là người quản lý cửa hàng này, hiểu biết còn nhiều hơn cả Ngọc Giao nữa. Nói với anh ta thì có gì hay chứ. Cuối cùng, Lục Giang Đình đánh mua cuốn từ điển Tân Hoa rồi rời đi. Sao cậu ta lại đến nữa vậy? Cậu ta lâu lắm không đến quấy rầy em rồi mà. Chị còn tưởng cậu ta bỏ cuộc rồi chứ. Lâm Ngọc Giao biết cậu ta đang tránh mặt Phương Tình. Ngọc Giao, chị bảo này, em cứ công khai với tiểu phu đi. Cậu ta biết em có người yêu rồi, chắc chắn sẽ không đến làm phiền em nữa đâu. Chị Châu, chị nói gì vậy? Đừng nói với chị là em với cậu ấy không yêu nhau nha. Thật ra em cũng không rõ yêu đương thì nên thế nào. Ngọc Giao, em sao thế? Chị Châu, hai vợ chồng sống với nhau là như thế nào hả chị? Em đúng là giao bài khó cho chị rồi. Chị hơn nửa năm nay chưa gặp bố lũ trẻ nhà chị nữa. Chị biết đâu mà kể cho em. Có anh ấy hay không cũng thế thôi. Chị còn phải lo đối phó với họ hàng nhà anh ấy nữa. Chị thà không cưới còn hơn. Nhưng mà tiền anh ấy kiếm được đều đưa cho chị hết. Hồi trước khi cưới, tụi chị cũng từng ngọt ngào một thời gian. Lâm Ngọc Giao tò mò nhìn chị ấy, nghĩ đến những ngày tháng đẹp đẽ xưa kia. Trên mặt Châu Tĩnh thoáng nụ cười nhẹ. Chắc là hay nhớ anh ấy lắm, luôn muốn ở bên anh ấy. Ở cùng nhau là vui rồi. Dù chẳng làm gì cũng được, không gặp là lại thấy nhớ. Dù mới xa nhau có một phút cũng thấy mong. Chị Châu, thôi đừng nghĩ nữa. Em một mình cũng ổn mà. Em quen rồi. Ít nhất em không thiếu ăn thiếu uống. Em có tiền mà. Ông xã nhà chị tuy không về, nhưng lương tháng nào cũng gửi hết cho chị. Kiếm được nhiều hơn tụi mình đi làm văn phòng nữa. Anh rể cũng vì gia đình mà cố gắng kiếm tiền. Đúng vậy, anh ấy thật ra rất tốt. Cố thêm vài năm là ổn thôi. Chị nghe nói công việc của anh rể sau này thường được chuyển đổi. Đúng rồi, cố thêm vài năm nữa, đợi anh ấy được điều về là tốt ngay. Lần trước chị hỏi rồi, khoảng 38 đến 40 tuổi là có thể chuyển công tác cho anh ấy. Người đàn ông dẫn cả gia đình đến nhà mẹ vợ, nhưng mẹ vợ lại chẳng muốn tiếp đón họ. Vì bà biết rõ, cả nhà họ đến để đồ lấy cháu gái của bà. Bên nhà họ Phó chỉ nghe nói hôm nay Phan Hồng sẽ về, nhưng không ngờ lại đông người đến vậy. Thông gia ơi, thật ngại quá. Chúng tôi đến mà không báo trước. Trương Phương Phương mặt tối sầm. Từ khi biết cả nhà họ đang có ý định xấu với cháu mình, bà đã ghét cái ghét đắng nhà này rồi. Định cắt đứt quan hệ luôn. Chỉ là lo lắng, nếu Phó Nhạc Nghi biết chuyện, sẽ tức đến sinh bệnh, nên vẫn chưa dám nói với con gái. Thông gia ơi, chị cả Tân Hồng bụng đã to thế này, sao anh còn dẫn chị ấy đi khắp nơi vậy? Ôi thông gia công à, cả nhà chúng tôi đến đây là vì chuyện của chị ấy đó. Ở quê không đổi được đứa bé, nên dẫn chị ấy đến đây để tiếp tục chuyện đổi con. Chị cả Tân Hồng bị sao vậy? Bác sĩ ở bệnh viện thị trấn bảo thai này của chị ấy nguy hiểm lắm, sợ là có thể nguy hiểm đến tính mạng, bảo chúng tôi đưa chị ấy đến bệnh viện lớn. Nghe xong cả nhà sợ muốn xỉu luôn. Thế là nhờ Phan Hồng dẫn cả nhà đến đây luôn. Ông Vương thấy sắc mặt họ không tốt, lại giải thích thêm, đây là ý của tôi thôi, đừng trách Phan Hồng nhé.
Cậu ấy cũng không muốn dẫn chúng tôi theo đâu, nhưng bị chúng tôi năn nỉ mãi. Bố tôi cứ khăng khăng bắt cậu ấy dẫn theo. Tôi lên lầu xem một chút đây. Nói xong ông chạy vội lên luôn. Vốn dĩ Văn Hồng đáng lẽ hôm sau khi mọi người đi sẽ về ngay. Tại tôi vụng về quá, ngã xuống mương, bị trẹo eo luôn. Nghỉ hơn nửa tháng mới hồi phục được. Thông ra, mọi người không phiền lòng chứ? Thế này tốt lắm, phiền gì nổi đâu. Cậu ta mà không về luôn, chúng tôi càng không phiền ấy chứ. Phó Hưng Vĩ kéo tay Trương Phương Phương, ra hiệu bằng mắt với bà. Trương Phương Phương kìm nén đến mức tức muốn nổ tung. Hừ lạnh một tiếng, quay mặt đi không nói gì. Ôi thông gia mẹ, bà giận rồi sao nổi. Chuyện này là lỗi của tôi. Tại cái thân già này không ra gì. Dư con trai ở lại bên cạnh lâu thế này. Em gái đang mang thai mà. Tôi không nên giữ Phan Hồng lại. Đáng lẽ phải để cô ấy về sớm với em gái mới đúng. Thông gia, tôi xin lỗi mọi người ở đây nhé. Ông Vương thấy vẻ mặt Trương Phương Phương, lòng cũng thắc mắc lắm. Chẳng qua chỉ có 1 tháng thôi mà. Có đáng không chứ? Dẫn con gái lớn của tôi đến đây là sợ tôi một mình không xoay sở nổi. Lỡ chị dâu có chuyện gì, cái eo này của tôi lại không ổn thì biết làm sao, đúng không? Phó Hưng Vĩ nhìn cô gái chừng 20 tuổi kia, gật đầu nhẹ, rồi lại nhìn sang cháu gái 10 tuổi của mình. Đứa bé này không đi học sao nổi? Cháu nó xin nghỉ rồi à? Xin nghỉ, đúng vậy. Thông ra xem, cánh tay cháu nó không ổn lắm. Tôi muốn dẫn cháu đến bệnh viện ở thành phố lớn để kiểm tra cánh tay xem sao. Còn chuyện đi học, trễ 1 năm cũng không sao đâu. Cháu mới học lớp 2 tiểu học thôi mà. Cánh tay cháu bị gãy bao lâu rồi? 2 năm rồi ạ. 2 năm, lâu vậy sao nổi? Bác sĩ nói sao? Bệnh viện ở chỗ nhỏ của chúng tôi bảo không chữa được. Con bé lớn thế này mà bị tật mãi thì biết làm sao đây? Nghe nói chúng tôi đến thành phố lớn, hàng xóm đều khuyên tôi dẫn cháu theo. Biết đâu bệnh viện lớn chữa được. Muốn đổi cháu gái tôi mà còn dẫn cả nhà đầy bệnh tật đến. Gặp phải Thông gia thế này, đúng là xui tận mạng luôn. Mọi người đi hết rồi. Vậy nhà chỉ còn lại anh cả của anh thôi sao? Không, không, còn em gái út của tôi nữa. Em út nhà tôi đang đi học. Chờ nó tan học về thì nấu cơm cho anh cả. Dọn dẹp nhà cửa chút nữa. Lúc này, Phan Hồng dìu Phó Nhạc Nghi xuống dưới. Ông Vương vừa thấy Phó Nhạc Nghi, vội cười tươi chạy đến đón. Ôi cô em gái nhỏ của mẹ ơi, mẹ nhớ con muốn chết luôn ấy. Mẹ ơi, sao cả nhà lại đến đây vậy? Em dâu à, chị nhớ em lắm luôn. Thế là đến đây chứ sao? Hồi trước tụi mình bán sẽ cùng ở cứu mà. Em đi mất, chị cứ thấy không quen chút nào. Giờ thì ổn rồi, tháng sau tụi mình cùng sinh, cùng ở cữu luôn nhé. Sắc mặt Phó Hưng Vĩ và Trương Phương Phương, người này còn khó coi hơn người kia. Phó Nhạc Nghi cũng ngượng lắm, chưa hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra, chỉ biết cười gượng đối phó thôi. Đại bá à, xem ra nhà anh chuyện hơi rắc rối. Hôm nay sợ là không giải quyết được đâu. Tôi đi trước đây. Có gì mọi người cứ gọi tôi nhé. Cả nhà trong phòng ngơ ngác hết cả. Tiểu Phó đến đây định giải quyết chuyện gì vậy? Nói đi nào, nhà mình đông người, sức mạnh lớn mà. Cứ nói ra đi, mọi người cùng bàn bạc nhé. Phó Hoài Nghĩa chẳng thèm đáp lại, chỉ nhìn Phó Hưng Vĩ, chờ ông ấy lên tiếng. Hôm nay Phó Hưng Vĩ gọi anh ta đến, vốn là muốn anh ta vạch mặt Phan Hồng ngay tại đây, rồi dạy cho cậu ta một bài học nữa. Nhưng chuyện đột nhiên thay đổi. Phó Hưng Vĩ tạm thời chưa nghĩ ra cách xử lý. Anh còn việc phải làm đúng không? Ừ, thế thì tốt, Thông gia tôi đây còn khách nữa. Không giữ anh lại đâu, anh cứ đi làm việc của mình trước đi. Bà mẫu, chị dâu, tôi đi đây ạ. Ông Vương nhìn anh ta đi mà thấy tiếc nuối. Nghĩ bụng anh ta chưa kịp nói chuyện với con gái út Tiểu Hoa của mình nữa. Này Tân Hồng, cả nhà đi xe lâu thế rồi, con mau dẫn mọi người đi nghỉ đi. Có gì nghỉ ngơi xong rồi nói tiếp nhé. Chị dâu lớn, mọi người theo tôi nhé. Mọi người cứ ở đây nha. Phan Hồng, bố mẹ vợ anh trông có vẻ không vui lắm nhỉ? Anh xem chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi đâu biết gì đâu. Tôi cũng vừa mới về hôm nay mà.
Có phải họ không vui khi thấy chúng ta đến không? Tôi đã bảo rồi mà. Tôi chỉ cần dẫn chị dâu và em út đến là đủ. Mẹ cứ nhất định đòi đi theo. Xem kìa, đông người thế này. Ai mà vui cho nổi chứ? Ôi trời, nhà họ giàu thế này. Mà lại nhỏ mọn vậy sao nổi, tôi đâu biết thế nào đâu mà. Thôi thôi, đừng nói nữa, đến rồi thì đến rồi. Cứ thế này đã nhé. Để tôi hỏi cô em xem sao. Xem xử lý thế nào cho ổn. Ôi Tiểu Hoa, chị dâu con bụng to thế này. Đi xe mấy ngày liền. Vất vả lắm luôn. Không thể để chị ấy một mình được. Con qua trông chị ấy kỹ nhé. Mẹ ơi, con đâu biết chăm sóc đâu mà. Con không làm được. Chẳng lẽ để lại chăm sao nổi. Nó chỉ có một cánh tay cử động được thôi. Thôi được rồi. Đại Mỹ, sao con cứ ủ rũ mặt mày vậy? Con không vui. Không ủ rũ sao nổi chứ? Sao con không vui vậy? Con đang yên ổn ở nhà. Tự dưng bắt con đến đây. Con vui sao nổi chứ? Mẹ là muốn tốt cho con. Hy vọng con lấy được người tử tế. Mẹ muốn con lấy người giàu có chứ gì. Giống như anh hai của con vậy. Bán con cho nhà giàu, vừa làm con vừa làm cháu. Để kiếm lợi cho cháu lớn của mẹ. Chuyện mẹ với anh con làm thì liên quan gì đến con đâu chứ? Ôi thôi, con đừng nghĩ xấu về mẹ vậy. Mẹ cũng chỉ muốn tốt cho con thôi. Chàng trai nhà giàu kia, mẹ thấy trông sáng sủa, tài giỏi lắm. Con mà lấy được cậu ta là phúc của con đó. Phúc lớn vậy sao mẹ không lấy luôn đi? Phan Tiểu Hoa trong lòng bực bội lắm. Con bé chẳng muốn lấy chồng xa đâu. Huống chi con bé thấy Phó Hoài Nghĩa. Nửa ngày chẳng nói được câu nào ra hồn. Chẳng thèm để mắt đến anh ta đâu. Sau khi cả nhà họ vào phòng, Phó Nhạc Nghi hỏi bố mẹ sao lại giận. Vốn dĩ Phan Hồng là rể ở rể nhà mình mà. Con có biết rể ở rể là gì không? Giống như con dâu gả vào nhà mình vậy đó. Đúng vậy, con thấy có cô dâu nào lại dẫn mẹ ruột, chị dâu, em gái, cháu gái đến nhà chồng chưa? Chỉ vì chuyện này thôi sao? Họ ở vài hôm rồi đi mà. Khó lắm, con không nghe mẹ chồng con nói sao? Họ muốn chữa tay cho đứa bé đó. Mẹ thấy chắc một sớm một chiều không đi đâu. Mẹ không hầu hạ đâu nhé. Cô Út à, con với Phan Hồng ở đây thì được. Nhưng cả nhà cậu ta thì không ở đây được đâu. Con bảo Phan Hồng đuổi họ đi nhé. Phan Hồng vừa định xuống lầu, đã nghe thấy câu này. Trương Phương Phương liếc qua hướng cầu thang. Hừ lạnh một tiếng, bà cố ý để cậu ta nghe thấy đó. Thế này không hay đâu mẹ. Hôm nay con với dì đến nhà họ. Họ cũng đâu nói đuổi con đi đâu. Con ở có 2 ngày thôi mà. Họ còn bảo muốn giữ con ở lại thêm nữa đó. Tại con không muốn ở thêm thôi. Dù sao mẹ cũng mặc kệ. Mẹ chỉ cho họ ở lại đây hôm nay thôi. Ngày mai hai đứa phải đuổi họ đi. Không đuổi đi thì đừng trách mẹ trở mặt nhé. Phó Nhạc Nghi lặng lẽ nhìn mẹ. Con biết mẹ mình không phải người như vậy. Rốt cuộc họ biết chuyện gì rồi? Tôi đó gì nghe được gì vậy? Thôi được rồi, cô Út, con về nghỉ trước đi. Để bố khuyên mẹ con chút nhé. Vâng, vậy con về phòng trước đây. Cô đứng dậy rời đi. Vừa đến cầu thang, Phan Hồng đã xuống dưới. Vội vàng đỡ xe lăn của cô, làm bộ như chẳng biết gì hết. Thấy cậu ta như vậy, Trương Phương Phương càng lo lắng hơn. Cậu ta rõ ràng nghe hết rồi, mà còn giả vờ như không biết gì. Nụ cười su nịnh kia đúng là giấu dao sau lưng. Sau này nếu chúng ta không còn nữa, con gái mình bị cả nhà này vắt kiệt thì sao? Đều là người thân cả. Không được, phải xử lý cả nhà này mới xong. Sau đó hai người về phòng ngủ. Sao lúc nãy anh ngăn tôi làm gì? Tôi không ngăn. Chẳng lẽ để cô nói hết chuyện đó ra sao? Sao nào, họ dám làm, còn sợ tôi nói chắc. Ôi thôi, đừng nổi nóng nữa. Con gái lớn nhà họ bụng đã hơn 8 tháng rồi. Còn hơn 1 tháng nữa là sinh. Chúng ta gần 1 tháng nay nhịn được rồi. Thêm 1 tháng nữa cũng chẳng sao đâu. Giờ cô mà làm ầm lên, lỡ cô tức quá mà sinh bệnh thì biết làm sao đây? Thôi, được rồi, ai cần anh giảng đạo lý lớn đâu chứ. Tôi biết rồi, được chưa? Biết rồi thì tốt. Vậy cô ráng nhịn thêm chút nữa nhé. Không thấy họ đâu, thì tôi nhịn cũng được thôi. Nhưng giờ họ cứ lảng vảng ngay trước mắt tôi. Bảo tôi nhịn kiểu gì đây? Tôi nói cho anh biết nhé. Anh mau chóng đuổi họ đi đi.
Không thì tôi không dám chắc mình nhịn nổi hơn 1 tháng đâu. Được, vậy thì... Hay là để họ ở căn nhà đối diện kia nhé. Không được, gần vậy. Họ chẳng phải ngày nào cũng sang đây xin xỏ sao? Vậy cô bảo làm sao đây? Dù sao cũng phải đẩy xa ra chút, đuổi ra ngoài ông đi. Tôi hay đi dạo trong nội thành này. Tôi không muốn, đang vui vẻ đi dạo phố, tự dưng lại chạm mặt họ đâu. Đúng rồi, hình như con gái mình có căn nhà nhỏ bên Trần Sơn. Hồi đó mua cùng với anh Nghĩa đó. 1 phòng khách 1 phòng ngủ hay 2 phòng ngủ 1 phòng khách nhỉ? Dù là 1 hay 2 phòng ngủ gì cũng được. Chắc đủ cho mấy người phụ nữ nhà họ ở rồi. Hừ, để tôi qua bàn với họ chút nhé.